Hi, xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Hôm nay thì chúng ta sẽ vào bếp để làm với nhau một loại bánh. Đây là một loại bánh mà có với mình rất là nhiều kỷ niệm mọi người ạ. Mời các bạn vào bếp hôm nay cùng với mình làm món bánh bông lan trứng muối. Đây là những nguyên liệu để chúng ta làm bông lan trứng muối này mọi người. Ở đây thì mình sẽ sử dụng bột mì số 8. Đó là bột mì làm bánh bông lan. Ruốc gà, hôm nay mình sẽ xài ruốc gà này, đường này, sữa, phô mai, dầu ăn, trứng gà và trứng muối. Có thêm một quả chanh ở đây nữa. Các bạn sẽ sử dụng 3 quả trứng gà và chúng ta sẽ tách phần lòng đỏ và lòng trắng ra với nhau nhé. Bạn nào mà không quen cái việc mà sử dụng hai cái vỏ trứng để mà tách lòng đỏ với lòng trắng ấy, thì các bạn cứ đập chung vào một bát như thế này. Sau đó thì mọi người cứ nhẹ nhàng dùng thìa và mọi người múc cái lòng đỏ này sang một cái bát khác là ok. Để món bánh được thành công ý, thì các bạn chú ý là trong quá trình làm thì cái lòng trắng này chúng ta hạn chế nhất cái việc mà nó dính lòng đỏ trứng nhé. Tiếp theo là các bạn sẽ cho vào đây là 20ml dầu ăn, 15ml sữa tươi. Các bạn chú ý là chúng ta sẽ sử dụng là sữa tươi không đường nhé. Và sau đó thì chúng ta sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên. Các bạn chỉ cần trộn đều với nhau như thế này là được rồi. Đó, bây giờ chúng ta sẽ đánh bông cái phần lòng trắng này lên. Máy này của mình thì có 5 số, mình chỉ đánh số nhẹ nhất thôi. Sau khoảng 30 giây thì các bạn sẽ thấy là cái hỗn hợp lòng trắng ấy, nó trông như là bọt xà phòng như thế này. Thì mọi người sẽ cho vào đây khoảng tầm 4-5 giọt nước cốt chanh, một xíu muối tinh. Khi mọi người thấy phần lòng trắng này nó đã có bọt mịn hơn thì chúng ta sẽ bắt đầu cho đường nhé. Với phần đường này thì là 60g đường. Mọi người sẽ cho từ từ vào, chia khoảng tầm làm 3 lần để cho vào trong phần lòng trắng trứng để đánh ha. Các bạn đánh lòng trắng trứng làm sao mà khi mà các bạn thấy hỗn hợp này nó rắn lại, các bạn sẽ thấy là cái phần chóp này đó nó sẽ vẫn rủ xuống nhá, nó sẽ vẫn rủ xuống, chứ nếu mà các bạn đánh mà nó bị thẳng băng lên là chúng ta đánh hơi quá tay rồi. Đây, nhìn trong bát này sẽ dễ hơn. Có một cái cách nữa để mà chúng ta có thể kiểm tra cái phần lòng trắng này đã được hay chưa mọi người. Đấy là khi mọi người đánh xong ấy, mọi người úp ngược nó lại như thế này. Đó, nếu mà nó không đổ xuống thì là mọi người thành công ha. Này, nó không đổ xuống thì mọi người thành công. Còn nếu mọi người úp ngược này mà nó chảy tẹt xuống một cái ấy, thì có nghĩa là cái phần mặt trên thì nó đã bông rồi, nhưng mà cái phần ở dưới đáy chúng ta không chạm cái que đánh nó sát vào cái phần bát ấy. Cho nên là ở bên dưới nó vẫn lỏng, cho nên là nó không chắc được cái kết cấu. Đây mọi người. Đó. Khi mà lòng trắng đã đánh xong thì các bạn sẽ cho một phần nhỏ lòng trắng vào trong phần lòng đỏ để cái hỗn hợp lòng đỏ này của chúng ta nó được nhẹ đi. Đó. Các bạn sử dụng kỹ thuật phâu để mà đánh cái phần lòng đỏ và lòng trắng này. Có nghĩa là mọi người sẽ cầm cái spatula này, mọi người vét xung quanh thành xuống dưới đáy rồi mọi người lật lên. Vét, lật lên. Làm như vậy thì cái bong bóng ở trong cái lòng trắng nó không bị vỡ nhiều. Mọi người tránh kiểu ngoáy đều này ha. Thì cái bong bóng nó sẽ bị vỡ thì cái bánh của chúng ta nó sẽ không xốp. Đó, khi mà chúng ta đã được cái hỗn hợp lòng đỏ với cả lòng trắng như thế này rồi thì các bạn sẽ cho toàn bộ cái phần lòng đỏ đã đánh vào cái phần lòng trắng ha. Tiếp tục sử dụng kỹ thuật phâu để chúng ta trộn đều cái hỗn hợp này lên với nhau. Rồi, các bạn trộn tương đối như thế này cho mình. Tầm mấy cái thì chúng ta bắt đầu cho bột mì vào ha. Bột mì ở đây mình sử dụng thì là bột mì số 8, chuyên để làm bánh bông lan. Các bạn sẽ cho qua rây. Làm bánh bông lan này thì bắt buộc các bạn phải rây bột nhé, để cho cái bột nó không bị vón cục. Và sau đó tiếp tục sử dụng kỹ thuật phâu. Vét thành Âu xuống đáy, rồi mọi người gạt lên để phần bột này nó được trộn đều vào cái hỗn hợp lòng đỏ và lòng trắng trứng này. Các bạn sẽ trộn đến khi nào mà không thấy có bột khô nữa ha.
Có nhiều bạn nói với mình ấy là tại sao các bạn ấy làm đúng từng đấy bước rồi từng đấy nguyên liệu mà lại không thành công. Thú thực với mình thì mình thấy rằng là làm bánh ấy, nó khó hơn là làm món mặn rất là nhiều. Bản thân mình ngay từ đầu khi mà mình làm bánh bông lan này mình cũng không thành công, tại vì là nó không nở tại vì là cái kỹ thuật của mình khuấy nó bị sai, cho nên nó không nở với mọi người. Nhưng mà dần dần mình làm nhiều lần thì bây giờ thì làm cũng đã ok rồi. Sau đó thì mọi người sẽ cho toàn bộ chỗ bột mà các bạn đã đánh vào trong khuôn. Các bạn sẽ lắc khuôn như thế này để cho cái bánh nó dàn đều ra. Và sau đó thì các bạn sẽ đập như thế này để nó sẽ bị nổ bớt những cái bong khí lớn, làm cho cái bánh của các bạn mặc dù nó vẫn mềm xốp nhưng mà nó sẽ đẹp. Đó, và sau đó thì chúng ta mang đi nướng được rồi. Ở đây thì mình đã làm nóng lò nướng rồi. Chúng ta sẽ nướng ở 180 độ trong 20 phút nhé. Bánh bông lan trứng muối, một phần ngon và rất là quan trọng thì nằm ở cái phần sốt. Hôm nay thì mình sẽ làm hai loại sốt, một cái là sốt phô mai và một cái là sốt dầu trứng. Bản thân mình ý, ngày xưa thì mình thích ăn sốt phô mai hơn, nhưng mà sau này khi mà mình cho sốt dầu trứng vào thì mình lại thích sốt dầu trứng hơn. Cho nên là mình quyết định là hôm nay thì mình sẽ làm hai loại sốt trên một cái bánh luôn. Tại vì ở đây là mình làm cho nhà ăn ấy, cho nên là mình làm theo cái số lượng sốt nó khá là ít. Nếu mà bạn nào mà làm nhiều thì các bạn cứ nhân cái số lượng lên nhé. Đầu tiên là mình có 100ml sữa tươi. Tiếp theo là mình sẽ cho vào đây là khoảng 3 chiếc phô mai con bò cười. Sau đó thì các bạn sẽ nghiền cái phần phô mai này nhuyễn ra với sữa. Lẽ ra để nó dễ hơn ý, thì mình nên cho cái phô mai này ở ngoài nó mềm ở nhiệt độ phòng. Nhưng mà lúc nãy mình quên mất mình để trong tủ lạnh cho nên là nó hơi vón một chút. Mọi người cứ tán nhuyễn cái phô mai này với sữa là được. Sau khi mà tán nhuyễn phô mai xong thì mọi người sẽ cho vào đây là một thìa canh đường. Các bạn sẽ cho vào đây thêm là nửa thìa cà phê bột bắp. Và các bạn sẽ khuấy đều lên. Sau khi mà trộn bột vào trong hỗn hợp sữa và phô mai này xong ý, thì trước khi nấu các bạn lọc qua một cái rây để cho nó được nhuyễn mịn nhé. Các bạn đổ toàn bộ phần sốt phô mai mà chúng ta đã trộn vào nồi. Nếu được ấy, các bạn chọn cái nồi mà cái đáy nó hơi dày một tí. Và sau đó thì chúng ta sẽ đun nhỏ lửa và khuấy đều tay đến khi hỗn hợp này sệt lại là được. Hôm nay mình làm nó khá là ít sốt cho nên nó bén rất là nhanh, nên nó không dám bỏ đi làm việc khác mà sẽ phải đứng đây để canh và khuấy đều. Các bạn cứ khuấy đến khi nào mà phần sốt nó sánh đặc lại được. Và để kiểm tra cái việc mà sốt đã được hay chưa ấy, thì các bạn sẽ quết một đường. Nếu mà trong trường hợp mà nó vẫn còn chập vào với nhau như thế này thì các bạn tiếp tục đun nhé. Tùy vào cái loại bột bắp của các bạn ấy. Nếu mà trong trường hợp mà các bạn thấy nó chưa đặc thì các bạn có thể thêm một xíu trên dưới 10g ha. Đó, khi các bạn khuấy này, đấy, các bạn thấy cái sốt nó đứng, nó không chập vào với nhau nữa. Như vậy là đã được nhé. Tại vì là khi mà các bạn để nguội thì cái sốt này nó sẽ còn chắc hơn nữa. Mọi người sẽ cho ra một cái bát và chúng ta sẽ dùng bằng bọc thực phẩm bọc lại mặt, và chúng ta sẽ để khi sốt nguội hoàn toàn thì chúng ta mới sử dụng nhé. Vì ngày hôm nay thì mình chỉ sử dụng sữa và phô mai con bò cười thôi, cho nên là cái phần sốt này nó sẽ có màu trắng như thế này. Bạn nào muốn cái phần sốt nó đẹp hơn, nó có màu trông cam cam giống như kiểu phô mai hơn ấy, thì mọi người mua cái phô mai bột nhé. Mọi người mua cái phô mai bột, sau đó thì khi mà nó đã thành phẩm như này này, phô mai bột này nó rất là mịn. Mọi người trộn đều với cái hỗn hợp này thì nó sẽ thơm nồng cái mùi phô mai hơn, mà nó sẽ có màu hơi ngả cam nhẹ. Đó, hôm nay thì mình không xài cái bột phô mai cho nên là chỉ có phô mai con bò cười thôi. Cái màng bọc thực phẩm ấy nó sát với cái bề mặt sốt như thế này, không phải là bọc chùm lên đâu nhé. Mọi người không được để cái khoảng hở giữa cái phần sốt này với cả cái màng bọc thực phẩm, tại vì là như vậy khi nó nóng ấy, nó hấp hơi, nó chảy nước lên, nó sẽ đọng lại nước ở bên trên và nước nó đổ lại ngược lại vào cái sốt, sẽ làm cái sốt của chúng ta bị hỏng. Cho nên là mọi người khi mà cover cái màng bọc thực phẩm này lên cái phần sốt thì phải ốp sát nó vào bề mặt như thế này ha. Bây giờ chúng ta sẽ làm sốt dầu trứng. Ở đây thì mình có 2 cái lon đỏ trứng gà và một nồi nước sôi. Sau đó các bạn sẽ để cái bát nhôm này lên. Mọi người sẽ cho vào đây là một thìa canh đường, một xíu muối. Sẽ dùng phới này, mọi người trộn đều cái hỗn hợp trứng và đường ở trong bát như thế này lên. Ở dưới này thì cái nồi nước nóng như vậy mọi người cứ để trên như thế này.
Mình biết rằng là có nhiều bạn khi mà làm cái sốt dầu trứng này, các bạn nói là ăn trứng sống như vậy thì có vấn đề gì không? Hoặc là khi mà các bạn đánh với dầu xong thì trứng nó vẫn sẽ có mùi tanh nhẹ rất là khó ăn. Thì các bạn làm theo cách của mình như thế này đi. Chúng ta sẽ đánh trước lòng đỏ trứng với đường. Cái việc có nồi nước ở dưới nó sẽ làm cho cái lòng đỏ ở trên chín từ từ. Các bạn chú ý là chúng ta chỉ làm nó nóng vừa phải thôi nhá, ở cái nhiệt độ là 50 đến 60 độ C. Khi mà cái lòng đỏ nó đã đạt được cái nhiệt độ như vậy thì chúng ta sẽ bắc ra và chúng ta sẽ bỏ ra, và chúng ta sẽ không cần nồi nước này nữa. Lúc đó thì chúng ta mới từ từ cho dầu ăn vào để nó đặc thành sốt. Đó, đấy là một cái mẹo mà mình thường làm để cho cái lòng đỏ trứng nó không bị tanh. Mọi người thử tham khảo xem sao ha. Đấy, phần đường với cả phần lòng đỏ trứng đã quyện với nhau như thế này rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cho từ từ dầu ăn vào. Dầu ở đây thì hôm nay mình sử dụng dầu gạo lứt nhé. Lúc đầu các bạn cho ấy, các bạn chỉ cho khoảng tầm nửa thìa cà phê thôi, rất là ít. Đó, các bạn cứ đánh. Đến khi nào mà dầu với cả lòng đỏ trứng quyện với nhau thì chúng ta mới tiếp tục cho dầu ăn vào. Các bạn cứ cho từ từ ở những bước đầu thôi. Khi nào mà sốt định hình vào rồi thì lúc đấy chúng ta mới từ từ cho nhiều hơn. Mọi người đánh từ từ nhé. Không nên cho dầu ngay từ đầu quá là nhiều. Như vậy thì cái sốt này nó sẽ bị tách dầu và mọi người sẽ phải đánh lại từ đầu. Nếu bạn nào ở nhà có máy đánh trứng thì đánh nó cũng sẽ nhàn hơn. Nhưng hôm nay ít cho nên mình đánh bằng tay. Đây mọi người sẽ nhìn thấy cái phần sốt này, nó dẻo như thế này. Đó, nó rất là dẻo luôn. Cái này thì các bạn khi mà làm xong ấy, các bạn không nên ăn ngay. Các bạn để cho nó nghỉ khoảng tầm 30 phút trong tủ lạnh thì cái sốt của bạn nó sẽ ngon hơn. Và bình thường ở nhà khi mà mình làm ấy thì mình sẽ có một cái tip nhỏ cho cái sốt này nó được thơm hơn. Đấy là mình sẽ cho vào đây khoảng một xíu, một vài giọt nước mắm. Thì các bạn cho vào một xíu, rất ít thôi. Để làm sao nó sẽ tăng cái hương vị sốt này lên rất nhiều và nó sẽ rất là hợp với cả cái món bánh bông lan trứng muối này. Nhưng mà mình nghĩ rằng là nếu mà bạn nào mà làm để bán ấy thì các bạn không nên cho nước mắm vào, tại vì là nó sẽ rất là nhanh bị hỏng, nó nhanh bị mùi. Cái này thì mình làm cho nhà ăn thì mình sẽ cho một xíu nước mắm vào, nó cũng át đi cái mùi dầu ăn nữa. Đấy, cho mọi người thử tham khảo cách này xem sao ha. Wow, sốt rất ngon luôn. Cái này mà các bạn ăn với cả bánh mì là ngon lắm. Đấy, các bạn thấy không? Đánh đúng ấy, nó sẽ dẻo như thế này, chứ nó không bị tách nước, nó không bị lỏng, nó không bị kiểu chảy ra. Sẽ dẻo như thế này. Đó. Mình sẽ cho toàn bộ cái phần sốt dầu trứng này ra một cái bát. Sau đó thì mình sẽ để nghỉ trong tủ lạnh khoảng tầm 30 phút. Sau đó thì mình mới dùng. Thì sốt nó sẽ ngon hơn. Bây giờ thì mình sẽ sơ chế đến phần trứng muối. Phần trứng muối các bạn mua về ấy, thì các bạn bỏ hết những cái tro ở bên ngoài đi. Sau đó thì các bạn sẽ rửa thật là sạch. Trứng muối mà sau khi các bạn sơ chế và rửa dưới vòi nước lạnh xong thì các bạn sẽ xịt vào đây một ít dầu ăn hoặc là dầu mè nhé. Ở đây thì mình sẽ xịt một ít dầu mè cho thơm. Chúng ta sẽ cho trứng muối vào trong nồi chiên không dầu 170 độ trong vòng 6 phút mọi người nhé. Rồi, đây là phần bánh của chúng ta sau 22 phút nướng, với lò nướng nhà mình là 22 phút. Thì khi mà nướng ra xong ấy, các bạn sẽ làm cho mình một cái động tác như này. Các bạn đập mạnh nó xuống. Như vậy. Và chúng ta cứ để bánh ở đây để cho bánh nguội, sau đó thì mới lấy ra khỏi khuôn nhá. Bánh ở trong khuôn thì đã nguội hoàn toàn rồi mọi người. Mình sẽ dùng một con dao lách vào bên hông để mà mình lấy bánh ra ha. Mình sẽ bóc cái phần giấy này ra nhé. Chia cái bánh này ra làm đôi.
the bottom. I hope that you finally see I'm not good enough. Hôm nay chúng ta sẽ có thêm một giám khảo, đấy là vợ tôi. Khó tính. Bình thường là nếu mà mọi người hay cắt bằng dao đúng không? Nhưng mà cái này ấy, nếu mà cắt bằng dao mọi người, cái ruốc ấy nó sẽ bị toe luôn. Cho nên là mình có một cái mẹo đấy là mọi người cắt bằng kéo thẳng từ trên xuống. Cân vào tâm ấy thì nó sẽ vừa nhanh và vừa bền. Nó rất là gọn luôn. Đó, mọi người. Cái ruột bánh bông lan trông có vẻ xốp. Có vẻ á, nó xốp mà. Ngon không? Mình làm. Giống như ngày xưa hồi mình bán không? Cái mùi sốt ngon, tại vì nó không bị mùi dầu ấy. Nó giống như là cách đây 8 năm vợ chồng mình hồi mẹ Loan bầu cam, chúng mình bán bông lan trồng muối và bây giờ cái hương vị này nó vẫn là như thế. Hồi đấy bị sợ mùi bông lan trồng muối tại vì là ngày nào cũng phải cọ khay, kiểu cọ từ sáng đến đêm luôn ấy. Thế mà hồi đấy bọn mình bán được hàng trăm cái mọi người. Bán được rất nhiều, xong bọn mình còn đi ship nữa. Trứng muối thì cũng ngon bởi vì nó không bị khô quá, nó cũng không bị tanh. Cái ruốc nó phải thơm nhưng mà không mặn quá, bởi vì nếu mà cái ruốc nó mặn thì nó sẽ không ngon, nó không cân bằng được với cái bánh. Hy vọng rằng là mọi người sẽ thích vlog này, và nếu như mọi người thích thì ấn like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhé. Và mình sẽ quay lại với nhiều video nấu ăn hơn nữa và giám khảo sẽ được ăn nhiều món ăn hơn nữa. Tạm biệt mọi người, bye.